Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Chủ đề hôm nay của mình sẽ là âm nhạc dành cho những bộ phim về đề tài điệp viên. Chiến tranh thế giới lần thứ 2 kết thúc, thế giới chứng kiến sự trỗi dậy của hai siêu cường là Mỹ và Liên Xô. Thế nhưng, hai quốc gia với hai ý thức hệ đối lập đã đứng trên hai chiến tuyến trái ngược nhau. Điều này khiến cho viễn cảnh hòa hợp thời hậu chiến trở nên xa vời. Một loạt các xung đột liên tiếp nổi lên, tuy không gây ra đối đầu trực tiếp, nhưng lại là khởi đầu cho một giai đoạn lịch sử được biết đến với tên gọi Chiến tranh lạnh. Và giai đoạn này, cùng những nhiệm vụ bí mật của cả hai bên, cũng trở thành niềm cảm hứng cho dòng phim Điệp viên ra đời. Mà bộ phim tiên phong trong số đó là Điệp viên 007. Bắt đầu từ bản nhạc chủ đề của tập 007 đầu tiên, Dr. No, vào năm 1962. Nhạc sĩ Monty Norman đã tạo ra một mô típ giai điệu kinh điển dành cho các điệp viên. Để biết thêm chi tiết về những phần phim này, mình có thể xem lại một số tập phim trước đây. Cô sẽ để link bên dưới. Riêng ở tập này, để tìm ra một công thức chung cho những dòng nhạc phim điệp viên, mình chỉ tập trung vào một vài đặc điểm sau. Đầu tiên là hợp âm này. Với 3 nốt đầu tiên theo điệu thứ, và âm 7 lại được chuyển thành giọng trưởng. Cộng thêm dàn kèn đồng làm nền và tiếng guitar điện làm giai điệu chính, thế là mình đã có một bản nhạc điệp viên huyền thoại. Công thức này được sử dụng trong loạt phim về 007 và những bộ phim khác sau đó, như chương trình TV Danger Man với ca khúc Secret Agent Man, được trình bày bởi ca sĩ Johnny Rivers. There's a man who leads a life of danger. To everyone he meets, he stays a stranger. Gần nửa thế kỷ sau, công thức này vẫn không lỗi thời khi Michael Giacchino sử dụng nó một lần nữa trong bộ phim hoạt hình The Incredibles. Ngoài dàn nhạc và hợp âm điệp viên kia ra, còn một yếu tố nữa ảnh hưởng rất lớn đến dòng nhạc phim điệp viên, đó là nhạc jazz. Thập niên 60 cũng đánh dấu sự trỗi dậy của dòng nhạc này, một dòng nhạc vừa đa tình vừa bí hiểm. Với những tính chất đó, không ngạc nhiên khi jazz trở thành một yếu tố gắn liền với những chàng điệp viên hào hoa. Bắt đầu với bậc thầy nhạc jazz Henry Mancini với bộ phim Peter Gunn, và sau đó là bộ phim về đề tài điệp viên hài hước The Pink Panther. Khi nhạc phim sau cùng lại còn nổi tiếng hơn chính bộ phim. Ngoài ra, mình vẫn có thể tìm thấy những giai điệu jazz bí ẩn trong những bản nhạc chủ đề của James Bond thời kỳ đầu. Goldfinger, he's the man with the Midas touch, a spider's touch. Và còn một công thức chung khác tuy ít được sử dụng nhưng lại có độ nhận diện thương hiệu rất cao.
Đó là nhịp 5/4 của Lalo Schifrin trong Mission Impossible. Được sáng tác dựa trên mã Morse cho hai chữ viết tắt MI, nhạc sĩ đã tạo ra một giai điệu đơn giản nhưng rất kịch tính và dễ nhớ. Sau rất nhiều phần Mission Impossible, giai điệu chủ đề gần như không thay đổi từ phần đầu tiên. Cho đến phần mới nhất. Nhịp 5/4 này sau đó cũng trở thành một công thức được sử dụng trong một số bộ phim điệp viên khác, như trong Tổ chức bóng đêm UNCLE. Khi chiến tranh lạnh qua đi, dòng phim điệp viên cũng có những biến đổi để theo kịp với thời đại. Không còn là những nhiệm vụ chống lại những kế hoạch chính trị từ những quốc gia láng giềng. Những chàng điệp viên giờ đây phải đối mặt với những kẻ phản diện đơn độc với mưu đồ thống trị thế giới. Thay vì cứu quốc gia, họ trở thành người hùng của cả thế giới. Nhạc phim cũng dần giảm bớt những yếu tố bí ẩn mà thay vào đó là những yếu tố anh hùng nhiều hơn. Sự thay đổi có thể nhận thấy trong việc sử dụng dàn nhạc hoành tráng thay vì chỉ là dàn kèn đồng và tiếng guitar điện như trước đây. Tuy vậy, những giai điệu này vẫn giữ lại một yếu tố làm nên thương hiệu của dòng điệp viên, đó là tính bất ngờ. Điển hình như những đoạn nhạc mạnh bất ngờ xuất hiện như sau. Và giờ là Kingsman với một phiên bản lịch lãm của những quý ông giải cứu thế giới. Mình vẫn nhận thấy sau những đoạn nhạc ngắn gây cấn là một khúc nhạc mạnh mẽ, tương tự như với 007 hay những bản nhạc điệp viên khác. Và ngoài những chàng điệp viên ra, mình cũng đã có những bộ phim về những nàng điệp viên xinh đẹp mạnh mẽ, với giai điệu chủ đề thường là những bản nhạc pop sôi động. The name's Bond. James Bond. Tuy nhiên, trước sự thay đổi của thời cuộc, có vẻ loạt phim về những người hùng yêu nước thầm lặng đã dần mất đi sức hút vốn có, và những nhân vật quen thuộc với chúng ta cũng đang dần từ giã vai diễn của mình. Trong phần cuối cùng của loạt phim 007 do nam diễn viên Daniel Craig thủ vai, Bond sau cùng đã hy sinh. Mission Impossible cũng đang đi đến những phần cuối cùng, và mình cũng chưa biết số phận của Ethan Hunt sẽ ra sao khi đối đầu với cỗ máy siêu trí tuệ. Điều này có thể đánh dấu một bước chuyển mình mới của dòng phim này. Chúng ta có thể chứng kiến sự xuất hiện của những hình tượng điệp viên mới với sự đa dạng về giới tính, màu da. Nhưng dù thế nào đi nữa, vẫn có những hình tượng không thể lụi tàn theo năm tháng. Đặc biệt là đối với những ai đã từng xem và nghe những bản nhạc jazz với tiếng guitar điện. Cùng với đó là hình ảnh chàng điệp viên hào hoa bước đi giữa làn đạn. Đó không cần phải là một siêu anh hùng với sức mạnh hư cấu. Tất cả những gì chúng ta cần đôi khi chỉ là một người bình thường sẵn sàng nhận trọng trách giải cứu thế giới, thay chúng ta thực hiện ước mơ chính nghĩa mà ai cũng từng mơ khi bé. Chỉ vậy thôi cũng đủ để khiến hình tượng đó trở thành bất tử.